Quyền lực là khả năng của chúng ta ảnh hưởng tới người khác. Quyền lực mềm chính là quyền lực có thể giữ được lâu bền nhiều hơn so với các quyền lực cứng về sức mạnh kinh tế hay là sức mạnh về quân sự. Và nếu chúng ta có được thật nhiều quyền lực mềm thì chúng ta không có phải lo lắng gì nhiều về tương lai của chúng ta. Người Việt có khả năng học rất nhanh. Người Việt không ngại bỏ thời gian để học. Nếu đặt trong cùng một môi trường thì người Việt Nam hoàn toàn không thua kém bất kỳ ai. Thì già trẻ lớn bé gì mà có cái gen Việt đó trong người thì đều có thể thành công cả. Cái giai đoạn dân số vàng của chúng ta còn rất là ngắn, và chúng ta đi nhanh được trong giai đoạn này. Chúng ta vượt qua cái bẫy thu nhập trung bình thì chúng ta có thể lọt vào top 20 nền kinh tế của thế giới. Sẽ có những lúc mà chúng ta phải loại bỏ công thần. Nhiều chứ. Trong bất kỳ một tổ chức nào làm kinh doanh thì không ai là không thể thay thế được. Bản thân tôi cũng có thể bị thay thế bất kỳ lúc nào. Vậy thì chữ tâm nó đặt ở đâu? Nước Việt Nam có quyền hưởng tự do và độc lập, và sự thật đã thành một nước tự do độc lập. Xin chào tất cả các bạn, chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại cùng Vietnam Innovators Digest. Mình là host Từ Ân và hôm nay tất cả chúng ta sẽ cùng chào đón anh Mai Hữu Tín, là Chủ tịch Liên đoàn VoVietnam Thế giới đến với chương trình của chúng ta. Em xin chào anh Tín. Chào em. Dạ anh Tín ơi, hôm nay tập của chúng ta sẽ được phát sóng vẫn còn trong tháng 1 của đầu năm mới. Thì hôm nay đến với chương trình của chúng em thật sự cảm ơn anh đã dành trọn cuộc đời của mình để phụng sự cho cộng đồng và cho quốc gia. Vậy thì ở năm 2026 này, anh đang hy vọng điều gì và chào đón điều gì ở năm 2026 cho bản thân mình? Trước hết là chúng ta phải xác định 2026 là năm bắt đầu trong giai đoạn mới. Mỗi một cái 5 năm thì chúng ta lập lại chiến lược của chúng ta một lần. Và chúng ta đang ở giai đoạn đầu tiên của giai đoạn đó, giai đoạn 26-30. Và cũng như mọi doanh nhân khác, tôi rất là phấn khởi với những cái sự thay đổi của đất nước chúng ta, với cách mà chúng ta đang đưa đất nước tiến về phía trước. Và cái việc phát triển về kinh tế, nếu diễn ra tốt như vậy, thì nó sẽ ảnh hưởng đến toàn bộ mọi mặt khác của đời sống và cho vị thế của đất nước chúng ta nữa. Cho nên tôi bắt đầu năm mới với rất là nhiều kỳ vọng. Dạ, em được biết rằng là anh từng nói trong một cái buổi phỏng vấn của mình, em nhận ra là anh cũng đang làm một điều đối với em, cá nhân em thì nó khá là khó. Đó chính là đem VoVietnam của mình ra thế giới, truyền bá văn hóa VoVietnam của Việt Nam ra thế giới. Nói như cái phần anh nói trong buổi phỏng vấn đó chính là cái quyền lực mềm. Vậy thì anh giải thích rõ hơn cho em, theo quan điểm của anh thì quyền lực mềm ở đây là như thế nào? Và anh đo lường cái sức ảnh hưởng của quyền lực mềm đó ra thế giới như thế nào? Khi ta nói về quyền lực là khả năng của chúng ta ảnh hưởng tới người khác. Khi chúng ta có quyền thì chúng ta mới ảnh hưởng đến người khác được. Quyền lực cứng thì rất là dễ dàng. Còn quyền lực mềm ở đây là ảnh hưởng một cách nhẹ nhàng. Có thể là người bị ảnh hưởng hoàn toàn không biết việc đó, nhưng họ đang giúp chúng ta. VoVietnam gây ra được quyền lực mềm ở chỗ là khiến người ta yêu mến Việt Nam hơn, hiểu biết về Việt Nam nhiều hơn. Và khi đó thì cái tình cảm trong trái tim của họ và dành cho Việt Nam nó lớn hơn. Cái đó dẫn đến việc gì? Thứ nhất là khi họ yêu thích đất nước chúng ta thì họ muốn tới thăm. Họ muốn hiểu biết về văn hóa, về con người, về kinh tế của Việt Nam. Cái đó, bản thân việc đó thôi đã tạo ra một dòng du khách tới Việt Nam. Họ đến thì họ tiêu dùng trên đất nước chúng ta. Họ muốn tìm cơ hội làm ăn với chúng ta. Việc đó lại tiếp tục tạo ra những cái quyền khác mà Việt Nam có thể có được với những người có cái tình cảm với đất nước của chúng ta như vậy. Quyền lực mềm chính là quyền lực có thể giữ được lâu bền nhiều hơn so với các quyền lực cứng về sức mạnh kinh tế hay là sức mạnh về quân sự chẳng hạn. Và nếu chúng ta có được thật nhiều quyền lực mềm thì chúng ta không có phải lo lắng gì nhiều về tương lai của chúng ta. Dạ. Vậy thì VoVietnam là gì anh? Và tại sao anh, cơ duyên nào anh lại đến với VoVietnam? Trước hết VoVietnam là từ viết tắt của chữ võ Việt Nam. Chúng ta có một cái lịch sử rất là hào hùng. Trong đó người Việt đã dùng võ
để tồn tại, để khai phá những vùng đất mới, và đương nhiên là để thắng giặc ngoại xâm từ nhiều nghìn năm nay rồi. Nhưng đến năm 1938 đó, thì vị sáng tổ của vô vi Nam, võ sư Nguyễn Lộc á, nghĩ là chúng ta đang có quá nhiều thứ khác nhau. Tại sao chúng ta không gom hết những tinh túy đó của tất cả các cái trường phái khác nhau đó thành một thứ? Thì ông đã cố gắng làm điều đó. Và đến năm 1938 đó, thì ông làm được việc đó. Và ông đặt một cái tên chung cho nó là Võ Việt Nam, viết tắt là Vô Vi Nam, để ai cũng có thể phát âm được cái chữ này dễ dàng. Nhất là ở thời điểm đó là thời điểm mà người Pháp đang còn ở Việt Nam. Và vô tình ông đã tạo ra một cái thương hiệu vô cùng đẹp. Nó là tập hợp những tinh túy của võ cổ truyền và vật cổ truyền Việt Nam. Nhưng cái điều thú vị khác là bản thân sáng tổ Nguyễn Lộc xác định rất rõ là việc này sẽ không dừng lại. Chúng ta sẽ tiếp tục đi học, đi tìm những cái hay trong võ thuật của cả thế giới này, và chúng ta tích tụ nó vào trong vô vi Nam. Cho nên vô vi Nam luôn luôn nghĩ tới việc phát triển là vì vậy. Còn vì sao mà chưa có nhiều người Việt biết về vô vi Nam, hay thế giới này chưa biết nhiều về vô vi Nam, thì là trách nhiệm của chúng tôi. Những người tạo ra vô vi Nam dành đời mình để phát triển môn phái, nhưng đó là nỗ lực của các cá nhân. Và thực tế là cho tới bây giờ nó vẫn tiếp tục là nỗ lực của các cá nhân. Những vị thầy lớn của chúng tôi đó, cả đời chỉ biết về vô vi Nam thôi. Họ thậm chí là hy sinh cuộc sống của họ, sống bằng nguồn tiền của gia đình hay là của vợ của họ chẳng hạn, chỉ đi dạy vô vi Nam. Thì chính vì thấy được cái sự hy sinh đó, chính vì thấy được cái đẹp của vô vi Nam, cái giá trị văn hóa mà vô vi Nam mang lại, nhưng chưa được giúp sức để lan tỏa thành một giá trị thật lớn cho đất nước, mà tôi nhận trách nhiệm này. Và thực tế là trước đây á, là chúng tôi ra cái quỹ của gia đình chúng tôi đó, thì để làm rất nhiều việc thiện nguyện khác nhau. Nhưng mà từ năm 2017, khi mà tôi nhận nhiệm vụ là Chủ tịch Liên đoàn Vô vi Nam Thế giới đó, thì toàn bộ nguồn tiền của quỹ của gia đình đó, dùng để phục vụ cho việc phát triển vô vi Nam. Và các bạn biết rồi, khi muốn làm một cái việc lớn trên quy mô toàn cầu, hiện nay thì chúng ta có mặt ở 76 quốc gia với hơn 2 triệu người tập. Chúng tôi muốn lan tỏa việc đó lớn hơn, đi khắp 5 châu, phát triển hơn 100 quốc gia, đến với những cái mục tiêu lớn hơn như trở thành là tổ chức thành viên của Ủy ban Olympic quốc tế, hay là tham gia được vào Á vận hội, hay là cuối cùng là tham gia được vào Olympic, thì đều là những việc cần rất rất nhiều tiền. Ngoài cái sự hy sinh đóng góp của các võ sư, thì tôi muốn làm việc này vì đất nước này qua vô vi Nam. Và những người Việt mà các bạn gặp, những võ sư mà các bạn thấy mang màu áo xanh, có mặt khắp nơi trên toàn cầu, chính là những đại sứ đẹp nhất mà Việt Nam đang có. Họ sống bằng cả tấm lòng họ. Vì vô vi Nam cũng chính là vì Việt Nam. Nếu như thông qua vô vi Nam để anh nói về văn hóa, nói về quốc gia, thì anh chắc lọc điều gì trong vô vi Nam để anh nói với các người bạn nước ngoài? Mọi người sẽ quan tâm đến võ thuật Việt Nam bởi vì đơn giản là chúng ta đã từng thắng được cái cường quốc rất lớn trên thế giới. Chúng ta có thể nói chúng ta thắng Mỹ, thắng Pháp, thắng Hoa, vân vân. Nhưng mà cái đó là sức hút đầu tiên. Còn khi mà họ đã đến và họ muốn hiểu biết thêm về võ thuật Việt Nam, thì chúng tôi giới thiệu với họ về việc võ đạo của chúng tôi. Thì khi đó một người đi học ở Việt Nam đó không chỉ biết những kỹ thuật chiến đấu hay là có được một nền tảng thể lực sung mãn, mà họ còn hiểu cách mà chúng ta ứng xử hàng ngày để trở thành một thành viên tốt của cộng đồng. Và bản thân người đó có thể vươn lên làm được nhiều điều tốt hơn từ cái hiểu biết về cuộc sống của họ. Vô vi Nam chú trọng rất lớn đến yếu tố võ đạo. Và chính đạo đó mới dẫn con người đi đến những cái mục tiêu làm hoàn thiện mình và đóng góp cho cộng đồng. Chứ không đơn giản chỉ là người biết võ và chỉ biết bảo vệ chính mình. Nhưng một lần nữa, cái trách nhiệm đó trước hết là thuộc về chúng tôi. Và nếu chúng tôi được sự hưởng ứng của cả cộng đồng, của đất nước này, thì nó sẽ còn nhanh hơn, mạnh hơn nữa. Một cái việc đơn giản là hiện nay chúng tôi cố gắng phối hợp với Bộ Ngoại giao Việt Nam, để khi chúng ta có cơ quan đại diện ngoại giao ở bất kỳ nơi nào thì có vô vi Nam ở đó. Chúng tôi thành lập một cái đội võ sư gọi là võ sư lưu động đấy. Thì đó là những võ sư giỏi về chuyên môn, giỏi về ngoại ngữ và sẵn sàng cống hiến đời mình cho vô vi Nam để chúng tôi cử đi khắp thế giới.
Họ chính là những người có trách nhiệm truyền bá vô vi Nam. Và cái màu xanh mà họ mặc sẽ là màu xanh mà học trò của họ mặc. Và những cái dịp chúng tôi gặp nhau thì đều mặc võ phục như vậy để khẳng định cái sự hiện diện của vô vi Nam. Cũng nói thêm một chút là mọi người sẽ nhận thấy một cái giá trị khác về võ đạo của vô vi Nam thể hiện qua màu đai. Là ở trong vô vi Nam thì có 4 màu đai khác nhau. Màu đai đầu tiên khi bạn đi học là màu đai màu xanh, cũng chính là màu võ phục của mình. Khi các bạn lên đến đẳng cấp huấn luyện viên thì các bạn chuyển vào màu vàng, mang đai màu vàng. Đó là màu da của người Việt. Khi đến cái đẳng cấp là võ sư thì các bạn sẽ mang đai màu đỏ, là màu máu của người Việt. Và cuối cùng chúng tôi chỉ có một cái vị võ sư đứng đầu. Trước đây gọi là trưởng môn, bây giờ gọi là võ sư chánh trưởng quản, là được mang đai màu trắng, là màu xương của chúng ta. Đi từ ngoài vào. Vô vi Nam thâm nhập vào con người chúng ta đến mức nào thì chúng ta mang cái màu đai thể hiện đúng cái sự thâm nhập đó. Thì bản thân cái việc 4 màu đai của vô vi Nam thôi đã thể hiện một cái triết lý rất là đẹp của người Việt mà rất nhiều người chưa hiểu. Thì bạn đang cho tôi một cơ hội để giải thích cái điều đó. Em cảm ơn anh rất là nhiều. Anh nếu như được chọn 3 từ để nói về võ đạo trong vô vi Nam thì đó sẽ là 3 từ gì? Tôi sẽ chọn nhiều hơn 3. Dạ. Bởi vì thứ nhất là họ phải biết chữ nghĩa. Nghĩa là để bảo vệ không chỉ mình mà bảo vệ lẽ phải. Thứ hai là phải dũng, có nghĩa là phải biết can đảm lên tiếng. Và cái tình thương của người với người lẫn nhau là từ chỉ đạo mà ra. Ứng xử bằng sự yêu thương thì luôn luôn tốt hơn là ứng xử bằng bạo lực. Đó là 3 chữ mà tôi nói đến đầu tiên. Nhưng võ đạo của vô vi Nam có nhiều hơn thế. Nó còn là sự hy sinh, lại còn là sự cống hiến. Tất cả những cái đó đều có trong võ đạo của vô vi Nam. Đừng nghĩ cái chữ hy sinh là cái chuyện gì nó to tát lắm. Dạ. Thực hiện được một cái hành động nhỏ mang cái tính hỗ trợ, mang cái tình yêu thương của chúng ta với mọi người xung quanh hàng ngày, đã cũng là một cách để chúng ta thể hiện cái tấm lòng của mình. Đó cũng là một hành động mang ý nghĩa hy sinh rồi. Nhưng mà hy sinh ở đây không có nghĩa là mất đi, mà hy sinh ở đây để tạo ra một cái môi trường mang tính tích cực, tạo ra một cái nguồn năng lượng tích cực xung quanh, thì nó sẽ làm cuộc sống của chúng ta tốt hơn. Cho nên không phải nghĩ gì về việc to tát lắm, mà chỉ là những hành động nhỏ mang tính tích cực hàng ngày xung quanh chúng ta thôi. Dạ. Vậy thì anh có một cái tip nào ở đây anh có thể chia sẻ với em để và các bạn để chúng em có thể thực hiện mỗi ngày, để mình có thể ngủ dậy một buổi sáng chúng ta cảm thấy là chúng ta có một năng lượng tích cực và sẵn sàng san sẻ năng lượng tích cực đó cho mọi người xung quanh. Tôi nói một chút về cái thời gian biểu của tôi chẳng hạn. Yeah. Thì trong vô vi Nam ở thế hệ của chúng tôi đó, khi mà lên đến một đẳng cấp nhất định thì chúng tôi phải thiền định hàng ngày. Buổi sáng thức dậy và buổi tối trước khi đi ngủ. Thì cái việc đó giúp chúng tôi tĩnh tâm nhìn lại và quan sát chính mình thật là rõ. Và khi thức dậy thì ngoài cái chuyện là phải lo cái lịch làm việc của mình của ngày hôm đó đó, thì trong lòng luôn nghĩ tới chuyện là hôm nay mình làm được điều gì tốt đây. Tốt ở đây không chỉ cho mọi người mà còn cho chính mình nữa. Thì cái việc các bạn cũng tự nhắc các bạn là hôm nay mình sẽ làm được điều gì tốt cho chính mình và cho những người xung quanh mình đây. Là một lời nhắc tốt để bắt đầu một ngày. Và khi cái lời nhắc đó đi vào tâm khảm của mình bước ra, mình sinh hoạt với xã hội, với công ty hay là với văn phòng của mình, mà mình mang cái ý đó trong đầu, thì tự nhiên là mình đang lan tỏa cái năng lượng tích cực xung quanh rồi. Và cái việc đó luôn luôn có ích cho chính mình trước và cho mọi người xung quanh mình. Cứ thử thực hiện điều đó xem, các bạn sẽ thấy cuộc sống nó đẹp hơn nhiều. Dạ, em cảm ơn anh. Anh có thể cho em biết được thêm là hiện giờ vô vi Nam đang có những cái dự án thú vị nào? Đầu tiên là để có nhiều người tiếp cận hơn. Thì mỗi lần mình làm một cái gì đó thì sẽ có một cái TA. Thì hiện giờ những cái dự án, những cái điều gì mà vô vi Nam thực sự đang hướng tới? Tôi sẽ kể lần lượt vài việc lớn mà chúng tôi đang làm. Thứ nhất là trong Liên đoàn Vô vi Nam thế giới của chúng tôi đó, thì chúng tôi cấp dưới ngay sát với Liên đoàn thế giới là liên đoàn ở cấp châu lục. Thì chúng tôi đã có liên đoàn châu Âu, châu Á, châu Phi, châu Úc. Chúng tôi vẫn còn chưa lập được liên đoàn Vô vi Nam châu Mỹ. Thì đây là một nhiệm vụ lớn. Dưới liên đoàn cấp châu lục là sẽ có cái liên đoàn cấp khu vực. Ví dụ như là Đông Nam Á, Nam Á, Bắc Á, vân vân. Rồi mới tới liên đoàn cấp quốc gia. Thì nói về cấp quốc gia đó, thì như tôi đã nói là chúng tôi đang có mặt ở 76 quốc gia. Và chúng tôi muốn nâng con số này lên vượt con mốc 100. Chứ đó là một cái mốc vô cùng thú vị rồi. Và
cái việc tôi cũng có nói khi nãy là phải đưa được Liên đoàn vô vi nam thế giới trở thành một thành viên của Ủy ban Olympic quốc tế. Chúng ta phải đáp ứng rất là nhiều tiêu chuẩn mà họ đưa ra để có thể làm được điều này. Thì chúng tôi đang đầu tư rất lớn cho việc này. Rồi ngoài những cái việc như là cố gắng vào được Á vận hội hay là Olympic thì chúng tôi nghĩ sâu hơn ở chỗ là dùng vô vi nam để tạo ra cái phần ý chí của cái chương trình đào tạo lãnh đạo của chúng tôi. Thì Viện Vô Vi Nam toàn cầu đã ra đời hợp tác với trường Đại học Thủ Dầu Một cho việc này. Và ngay chính năm nay chúng tôi sẽ tuyển sinh khóa đầu tiên. Những cái bạn trẻ đó tham gia vào chương trình đào tạo này đương nhiên là sẽ học ở bậc cử nhân, nhưng mà đây là bậc cử nhân để đào tạo lãnh đạo tài năng, đủ cả 3 phần trí, tâm và ý chí mà tôi nói. Thì đây là những dự án rất đẹp mà chúng tôi đang tập trung hết sức đầu tư vào trong giai đoạn hiện nay. Cảm ơn anh vì nhờ anh em đã biết đến Vô Vi Nam. Em cảm thấy một trong những điều tuyệt vời nhất là anh đang tham gia và cũng như đang phụng sự quốc gia mình bằng cách là anh muốn đem Vô Vi Nam của Việt Nam, truyền bá văn hóa Việt Nam qua Vô Vi Nam trên toàn thế giới. Và một cái điều rất là đặc biệt là tại Eisenhower Fellowship là một tổ chức toàn cầu, anh cũng đang hoạt động trong tổ chức này. Và Vô Vi Nam thì ở đây nó có cái điểm giống nhau và khác nhau gì? Eisenhower Fellowships là dành cho các lãnh đạo trẻ. Họ đã phải là lãnh đạo rồi và dưới 45 tuổi trước khi được chọn tham gia. Và mục tiêu là đào tạo ra những nhà lãnh đạo toàn cầu có sức ảnh hưởng và thực hiện được những điều tốt đẹp cho cả thế giới. Còn Vô Vi Nam thì có một cái thuyết rất hay là cách mạng tâm thân. Mục đích của Vô Vi Nam cũng là đào tạo những con người toàn diện, phụng sự cho nhân sinh. Và đương nhiên là trước hết là phụng sự cho đất nước. Thì cái mục tiêu của hai tổ chức này tương đối giống nhau. Và trước hết với tư cách là một người Việt thì tôi muốn thấy có những người Việt xuất sắc được tham gia vào Eisenhower Fellowships, trong khi cùng lúc có thể tạo ra thêm rất nhiều người Việt xuất sắc qua Vô Vi Nam. Việc mà tôi tham gia và phụng sự cả hai tổ chức này đều có cùng một ý nghĩa như vậy. Và thực sự chính cái việc đó đã tạo cho tôi rất là nhiều cảm hứng. Em cảm ơn anh. Em cũng được biết là vào tháng 3 sắp tới thì anh sẽ tham gia một cái hội nghị cũng rất là lớn của Eisenhower Fellowship Việt Nam. Vậy thì anh có thể nói cho chúng em biết thêm một chút xíu về Eisenhower Việt Nam được không ạ? Bản thân của Eisenhower Fellowships là một tổ chức toàn cầu phát sinh từ Mỹ và họ đã có lịch sử hoạt động từ năm 1953, rất là lâu đời rồi. Và những người Việt đầu tiên, trong đó có tôi, thì được chấp nhận trở thành người nhận học bổng và đi học ở Mỹ vào năm 2013. Và đến bây giờ chúng tôi mới có cơ hội là mời được tất cả các cái lãnh đạo ở cấp toàn cầu của họ đến Việt Nam. Trước đây thì chúng tôi đã tổ chức một hội nghị ở cấp vùng, cấp Đông Nam Á, còn đây là hội nghị toàn cầu. Cái đó là một niềm vui và cũng là một cái trách nhiệm lớn, nhưng mà chúng tôi thực sự hào hứng được khoe về Việt Nam một cách mạnh mẽ và rộng rãi hơn với cộng đồng Eisenhower Fellowships toàn cầu ngay tại thành phố Hồ Chí Minh này. Dạ, em có một câu hỏi là em rất thích cái việc anh chia sẻ về tâm, trí và ý chí. Vậy thì nếu như chỉ được chọn 2 trong 3 yếu tố đó thì anh sẽ chọn tâm gì? Và ý chí. Tại sao vậy anh? Bởi vì trí thực ra là học được và học dễ. Và ai cũng có thể học để có tri thức hết. Ý chí là phần cũng học được nhưng khó hơn. Và cuối cùng cái khó nhất chính là tâm. Có người đi trọn cả cuộc đời mình vẫn chưa học được hết về tâm, hay không đạt được một cái mức độ có thể chia sẻ với mọi người xung quanh, với cộng đồng hay là cho đất nước của họ. Và nếu sắp theo thứ tự thì trí là dễ nhất, xong mới tới ý chí và cuối cùng mới tới tâm. Và nếu được chọn thì tôi sẽ chọn những giá trị khó hơn. Khó hơn nhưng có giá trị nhiều hơn. Khi nhìn vào một tổ chức thì làm sao anh biết được là cái tổ chức đó đang được nung nấu và đang phát triển những cái năng lượng tích cực, đang dùng tâm ở trong tổ chức của mình? Anh đo lường hoặc anh quan sát và anh nhìn vào điều gì ở trong một tổ chức? Dễ nhất là nhìn những nhân viên ở cấp thấp ứng xử với khách hàng của họ. Nếu mà tổ chức đó có một cái văn hóa tốt và họ đang có một cái năng lượng tích cực thì ngay cả những nhân viên cấp thấp của họ cũng sẽ ứng xử với người bên ngoài
với khách hàng, với đối tác của họ, với sự chân thành, với sự hỗ trợ, chứ không phải là với thái độ của một người muốn đi kiếm tiền của người kia. Chúng ta nhìn vào những nhân viên cấp thấp thì sẽ rất dễ nhận ra nền tảng của một tổ chức về mặt văn hóa. Một câu hỏi nữa là em từng nghe trong một bài phỏng vấn của anh thì sẽ có những lúc mà chúng ta phải loại bỏ công thần, hay là chúng ta sẽ phải thực sự là đào thải những cái năng lượng tiêu cực. Vậy thì nếu như có một tình huống là một người CEO và anh ấy thực sự có một cái năng lượng tiêu cực, anh ấy đang làm cho cái con thuyền của mình nó chao đảo, thì là một doanh nhân kinh nghiệm như anh, thì anh sẽ xử lý tình huống này như thế nào? Phải loại bỏ nhân vật đó thôi. Thứ nhất là trong bất kỳ một tổ chức nào làm kinh doanh thì không ai là không thể thay thế được. Và tôi luôn dặn chính tôi là bản thân tôi cũng có thể bị thay thế bất kỳ lúc nào. Ngay cả vị trí CEO mà không đóng một cái vai trò tốt tạo năng lượng tích cực trong tổ chức mình, thì cái vị trí đó là gây ảnh hưởng lớn lao hơn rất nhiều so với một nhân viên cấp thấp mang tính tiêu cực. Thì những cái dạng người tiêu cực như vậy không nên có mặt trong một tổ chức nào muốn phát triển cả. Và tôi sẽ không ngần ngại loại bỏ ngay cả những vị trí cao như vậy nếu họ thực sự đang gây những cái điều tiêu cực trong tổ chức, không mang lại năng lượng tích cực cho tổ chức. Tôi không ngần ngại gì trong cái việc loại bỏ đó cả. Vậy thì là một người Việt Nam anh, đôi khi trong công việc, ngay cả bản thân em thì em rất quý trọng những người đồng hành cùng với mình trong một thời gian dài. Cái chữ nghĩa nó vẫn ở đó rất là nặng. Vậy thì đến những cái lúc mà mình phải đưa ra những cái quyết định quan trọng như vậy, chữ tâm nó đặt ở đâu trong thời điểm đó khi mà mình phải ra những cái quyết định khó khăn như vậy? Đúng là khi chúng ta nghĩ là chúng ta gây ảnh hưởng đến một người đó nào đó mang cái tính làm cho tình huống của họ xấu đi đó, thì chúng ta có sự băn khoăn nhất định. Nhưng mà chúng ta phải nhìn toàn cục. Nếu chúng ta để người đó lại mà gây ảnh hưởng cho nhiều người khác hơn, thì chúng ta đang cũng làm chuyện xấu cho tổ chức của chúng ta, phải không? Do đó là phải ra quyết định phù hợp. Và trong trường hợp đó có nghĩa là phải loại bỏ người đó. Nhưng chúng ta có cái cách loại bỏ nào mà nhẹ nhàng nhất và họ cũng phải tâm phục khẩu phục là họ ra đi là đúng. Chứ không phải vì chúng ta muốn tạo ra điều xấu cho họ. Họ không còn phù hợp nữa thì chúng ta hoàn toàn có thể giải thích tại sao là không còn phù hợp nữa. Và chúng ta có rất nhiều cách ứng xử để giúp họ cảm thấy là họ ra đi không phải vì bị bỏ, mà vì họ không còn phù hợp. Và họ hoàn toàn có thể bắt đầu lại hoàn toàn mới với một cái công việc khác, với một vị trí khác, ở một nơi khác mà có thể là những giá trị của họ phù hợp. Anh đã từng bao giờ rơi vào hoàn cảnh thực tế anh phải làm điều này chưa? Nhiều chứ. Trong một tổ chức lớn mà nó có tới vài chục thành viên và vài chục nghìn con người đó, thì cái việc mà thay đổi lãnh đạo là việc hết sức bình thường. Thậm chí là năm nào chúng tôi cũng phải làm. Chúng tôi có chọn lọc, có đánh giá và sẽ có cái ứng xử phù hợp với những con người không còn phù hợp nữa. Thì đương nhiên là phải gặp trực tiếp, phải nói chuyện thật là rõ ràng. Và trong mọi tình huống là đều phải trao đổi với nhau với cái ngôn ngữ nó mang tính tích cực, để cho mọi người nhận thấy là họ vẫn còn cơ hội ở những nơi khác. Và chúng tôi vẫn tiếp tục sẽ là những người có quan hệ bạn bè thân thương với nhau, chứ không phải trở thành những người thù ghét nhau. Chúng ta luôn có thể làm điều đó. Em cũng rất thích một cái điều mà anh từng chia sẻ lúc trước. Đó chính là đặc biệt là những người đã ở trong cái đội ngũ lãnh đạo thì phải luôn luôn học hỏi. Và đặc biệt là phải biết và tham gia và sử dụng AI trong công việc. Và hãy dành 6 tháng để trau dồi những cái kiến thức mới này. Vậy thì nếu như một bạn founder trẻ đến với anh và hỏi anh rằng là 90 ngày đầu tiên em muốn học về AI, thì anh nghĩ là bạn sẽ nên học gì? Bạn sẽ nên làm gì để mà 90 ngày bạn có thể có được những cái viên gạch đầu tiên? Trước hết là nếu một bạn trẻ ngày hôm nay cần phải có thời gian để học AI từ đầu khi đến với tôi, thì có nghĩa là bạn đó chưa có sự chuẩn bị gì cả. Và những người thiếu cái sự chuẩn bị như vậy thì chắc là khó có được một cái cơ hội ở tổ chức của chúng tôi. Cái việc mà những người trẻ ngày hôm nay mà không có AI như là một phần kiến thức hay là hành trang của mình là việc rất khó chấp nhận. Phải nói thật là như vậy. Nhưng tùy vào cái công việc, một cái ngành cụ thể trong một cái tổ chức cụ thể, thì họ sử dụng công cụ AI nào cũng là điều mà nó có thể có sự khác biệt. Thì cái đó bắt buộc là phải có sự làm quen, có sự tiếp cận để trau dồi trở lại. Việc đó không cần thiết phải dùng đến 90 ngày. Có thể chừng vài tuần là đã có thể quen và có thể sử dụng được rồi. Và kiến thức trong AI ngày hôm nay thì thay đổi theo từng giờ một.
Cái chúng ta biết ngày hôm qua, hôm nay có thể nó đã sai mất rồi, hay là nó có thể đã tiến lên một cái bậc cao hơn rồi. Cho nên là tất cả chúng ta đều phải quan tâm đến việc đó hàng ngày. Chứ không thể nói là chúng ta học rồi chúng ta tưởng là chúng ta đủ. Không bao giờ đủ cả. Chính tôi cũng phải bỏ thời gian của chính mình và làm việc trên các cái chương trình AI khác nhau hàng ngày. Thì những nhân viên trẻ, những cái bạn trẻ thì lại càng phải dành thời gian cho việc này nhiều hơn. Bởi vì nếu chúng ta nhìn nhận trong cái việc phát triển kinh tế đó, thì cái mấu chốt của việc một nền kinh tế có thể giúp con người thoát nghèo và vươn lên cao đó nằm ở chỗ tăng năng suất. Tăng năng suất cũng chính là điều kiện tiên quyết để có thể thay đổi thu nhập. Và nếu mà muốn tăng năng suất tốt nhất, ngày hôm nay thì AI chính là công cụ tốt nhất. Tôi đã từng biết đến những người có thể tăng cái năng suất của mình lên 100 lần. Và thậm chí tôi đã nghe đến những trường hợp tăng năng suất của mình lên đến 1.000 lần vì sử dụng AI tốt. Nhưng đây khi mà chúng ta nói về câu chuyện AI thì hiện giờ nhà nước của chúng ta cũng đang có rất là nhiều chiến lược để thúc đẩy phát triển về cơ sở hạ tầng, về phát triển cơ sở dữ liệu. Và một trong những vấn đề rất là lớn đó, chúng ta cần phải có một cái cơ sở dữ liệu lớn, đủ sạch và được quản trị rất là tốt. Vậy thì anh thấy là trong cái bức tranh lớn của quốc gia của chúng ta, trong thời điểm này, khi chúng ta đang đẩy mạnh về công nghệ, đẩy mạnh về AI, thì chúng ta đang có gặp những cái khó khăn gì? Hay là chúng ta cần phải tập trung ở điều gì để có thể bắt kịp những cái quốc gia đang chạy đua trên cuộc đua về trí tuệ nhân tạo? Chúng ta đã làm được nhiều điều tốt đấy chứ. Những cái chính sách về phát triển khoa học, kỹ thuật, công nghệ đổi mới của chúng ta, như các nghị quyết của Bộ Chính trị nêu ra đó, thì đều là những bước đi đúng và được cộng đồng đón nhận rất là tốt. Và đương nhiên để làm điều này thì chúng ta cần đầu tư rất lớn. Bởi vì một trong những điểm yếu nhất của Việt Nam vẫn là về nhân lực phù hợp. Nếu chúng ta không có đủ những cái tài năng, hiểu biết về AI là đương nhiên, nhưng hiểu biết về những xu hướng vận hành của thế giới thì chúng ta rất khó theo kịp mọi người. Chúng ta thấy là ông bạn hàng xóm chúng ta, Trung Quốc, đang làm việc này vô cùng tốt, thậm chí là làm tốt hơn cả Mỹ nữa. Và như vậy chúng ta có thể có rất nhiều bài học từ họ để chúng ta nhìn lại Việt Nam của chúng ta. Và bạn nói một cái điều hết sức quan trọng là tại Việt Nam đó, thì chúng ta làm công tác quy hoạch để có cái dữ liệu tốt, dữ liệu đúng, dữ liệu sạch cho toàn bộ cái quy trình vận hành của đất nước đó, còn rất là dở dang, còn rất là phân mảnh. Và việc này đòi hỏi rất là nhiều đầu tư. Nhưng trước hết là quy hoạch phải đúng, kiến trúc của dữ liệu đó phải đúng, để chúng ta có thể vận hành trên một cái nền tảng dữ liệu đúng và tốt như vậy. Chúng ta cần đầu tư thật nhanh, thật mạnh vào đây. Và chúng ta có thể học thấy những cái bài học rất rõ từ Singapore, từ UAE. Họ đang làm rất tốt chuyện này. Đương nhiên là Trung Quốc là một ví dụ cực kỳ tốt rồi. Nhưng họ quá lớn để chúng ta có thể theo đuổi theo cách mà họ đang làm. Những đất nước nhỏ như Sing, như là UAE làm được thì chúng ta hoàn toàn có thể làm được. Yeah. Cho em hỏi là nhìn lại 20 năm về trước, AI chưa có, cơ sở hạ tầng cũng chưa có. Và mình sẽ nhắc lại một lần nữa, đó chính là tâm, trí và ý chí. Vậy thì 20 năm trước, anh có thể cho em biết là anh thiếu những cái gì được không? Và anh thiếu cái gì nhất trong cái chuỗi tâm, trí và ý chí của anh? Chúng ta sẽ đề cập đến một góc nhìn khác đi. Thời nào, ở vị trí nào, chúng ta đều nên nghĩ tới cái lợi thế cạnh tranh. Dù là 20 năm trước hay 20 năm tới đi nữa đó, thì phải luôn luôn nghĩ tới lợi thế cạnh tranh. Và chúng ta sống trong một thế giới mà bắt buộc phải vươn lên thì mới tồn tại được, mới có thể khẳng định được mình được, và mới có thể mong cầu một cái cuộc sống tốt đẹp hơn cho người dân của chúng ta. Thì nếu không có AI, hay là trước đó nữa không có điện thoại thông minh, thì chúng ta vẫn ở cái mức năng suất rất thấp trước đây. Nhưng chúng ta vẫn đang cạnh tranh được với thế giới mà. Còn bây giờ với những cái tiến bộ như vậy về công nghệ đó, thì chúng ta càng phải đi nhanh hơn, bởi vì chúng ta biết là chúng ta có thể tiếp cận được, có thể học được và có thể sử dụng được. Dùng AI hay là những cái tiến bộ mới nhất để chúng ta tạo ra thêm lợi thế cạnh tranh luôn luôn là vấn đề trong từng giai đoạn của chúng ta. Và chúng ta bây giờ, cái điều thú vị là các bạn có thể hội nhập, các bạn có thể tiếp cận tri thức và công nghệ này dễ dàng hơn trước đây. Cái việc đi lại, việc tiếp cận thông tin trên Internet quá đơn giản. Và như vậy thì chúng ta càng phải hiểu là chúng ta phải đi nhanh hơn thôi, chứ không có cách nào khác được. Mọi chuyện nó đang ở tốc độ lớn hơn trước đây rất nhiều lần. Và như vậy thì mỗi chúng ta
trong từng giai đoạn của mình đều phải nhìn ra là mọi người đang làm gì, khuynh hướng của tương lai là gì, và mình sẽ đóng vai gì trong cái cuộc chơi đó. Xác định rõ như vậy thì chúng ta mới định ra con đường đi của mình. Nói một lần nữa để xác định là không có khác biệt giữa các cái giai đoạn khác nhau giữa chúng ta và phần còn lại của thế giới. Ở trong thời nào chúng ta vẫn phải cạnh tranh, và phải xác định rõ chúng ta có thể làm được gì so với thế giới, để chúng ta phải đi ra, phải hội nhập, phải khẳng định được mình trên quy mô toàn cầu, chứ chúng ta không chấp nhận chỉ ở trong một đất nước nhỏ này thôi. Nói về cái việc mà chúng ta phải không ngừng phát triển, chúng ta không ngừng học hỏi. Bản thân em hàng ngày thì em thấy là em là đọc rất nhiều, và bản thân chúng ta thì được tiếp cận với rất nhiều thông tin. Em muốn học được từ anh là anh dùng cái kỹ năng gì để anh có thể ngăn cái tiếng ồn đi, và để chắc lọc trong hàng triệu tiếng ồn đó thực sự tìm ra được những cái thông tin hữu ích cho cá nhân, hữu ích cho tập thể. Anh dùng những cái skill nào để anh có thể thực sự làm chắc lọc được thông tin và dùng nó trong hàng triệu cái tiếng ồn ngoài kia? Tiếng ồn mà bạn nói đó có nghĩa là mọi người đều cảm thấy mình bị lục vì rất nhiều thông tin đến với mình từ rất nhiều nơi khác nhau. Nhưng với những người mà đang đi đúng cái chuyên môn của họ thì họ không có cái dạng tiếng ồn đó. Khi chúng ta nói tới lợi thế cạnh tranh của cá nhân thì coi như là chúng ta đang nói đến những người xác định mình sẽ là chuyên gia trong lĩnh vực của mình. Và muốn thành chuyên gia trong lĩnh vực của mình thì phải tập trung tối đa thời gian của mình đúng trong lĩnh vực của mình thôi, chứ không nên đi rộng ra quan tâm đến chuyện khác làm gì cả. Và khi chúng ta đã xác định được cái lĩnh vực mà mình muốn trở thành chuyên gia thì chúng ta tập trung tối đa thời gian của mình vào đó. Như vậy thì chúng ta sẽ tự động lọc bớt những cái tiếng ồn kia, và chúng ta có thể so được mình với những cái người trong cùng ngành đó, trong lĩnh vực đó ở cả thế giới. Không khó để lọc thông tin như vậy nếu mọi người đều xác định được đúng chí hướng của mình, đúng con đường mình phải đi, đúng cái lĩnh vực mà mình phải trở thành chuyên gia. Việt Nam của chúng ta có khá là nhiều lợi thế cạnh tranh. Vậy thì khi mà anh đi khắp thế giới làm việc với nhiều tổ chức khác nhau, nhiều tập đoàn khác nhau, thì anh đánh giá là thế hệ trẻ của Việt Nam mình và đang như thế nào trên bản đồ của thế hệ trẻ thế giới, những tài năng trẻ trên thế giới? Khoan nói về trẻ mà chúng ta nói về cái chất của người Việt thì tôi có cái niềm tin rất lớn là chúng ta sở hữu vô cùng nhiều cái vốn quý mà tổ tiên của chúng ta để lại. Tôi đi khắp nơi, tôi so sánh người Việt với tất cả các quốc tịch khác của thế giới đó, thì tôi có thể tự tin khẳng định là nếu đặt trong cùng một môi trường thì người Việt Nam hoàn toàn không thua kém bất kỳ ai. Cái chất đó của người Việt chính là tài sản lớn nhất của chúng ta. Thì già trẻ lớn bé gì mà có cái gen Việt đó trong người thì đều có thể thành công cả. Và với cái tinh thần học hỏi và khả năng làm việc đó thì người Việt bước vào ngành nào cũng đã có một cái lợi thế rõ ràng rồi khi so sánh với các quốc tịch còn lại. Vấn đề của chúng ta ở đây là làm sao để khai thác cái thế mạnh đó. Nhớ là về dân số thì chúng ta đang đứng hàng 16 thế giới. 16 có nghĩa là ở vào cái top cao của thế giới. Về quy mô nền kinh tế thì chúng ta đang đứng ở thứ 32. Thế là chúng ta có một khoảng cách rất là lớn để kéo cái quy mô nền kinh tế đó lên bằng cái vị trí chúng ta về mặt dân số. Và nếu chúng ta làm được điều đó, mà thực ra là các chính sách gần đây đều đang hướng tới mục tiêu đó. Bởi vì cái giai đoạn dân số vàng của chúng ta còn rất là ngắn, khoảng đâu đó 10 đến 15 năm. Và chúng ta đi nhanh được trong giai đoạn này, chúng ta vượt qua cái bẫy thu nhập trung bình, thì chúng ta có thể lọt vào top 20 nền kinh tế của thế giới. Và khi lọt vào top 20 nền kinh tế của thế giới đó, thì chúng ta có tiếng nói được tôn trọng trên quy mô toàn cầu. Chúng ta chỉ làm được việc đó khi chúng ta khai thác được hết cái thế mạnh của người Việt chúng ta. Và tôi có rất nhiều niềm tin vào tương lai vì chính cái chất của người Việt đó. Chúng ta hoàn toàn có thể trở thành một trung cường. Chúng ta không dám nói là chúng ta sẽ trở thành một siêu cường, nhưng hoàn toàn có thể trở thành một trung cường của thế giới. Cái chất của người Việt ở đây là gì ạ? Các bạn để ý là người Việt có khả năng học rất nhanh. Đó là yếu tố đầu tiên. Và thứ hai là người Việt không ngại bỏ thời gian để học. Chúng ta không lười. Chúng ta sẵn sàng làm 2-3 công việc mỗi ngày.
thì khả năng học nhanh cộng với khả năng làm việc nhiều cộng lại tạo ra một cái chất vô cùng quý mà rất nhiều quốc tịch khác không thể có, nhất là ở thời điểm này. Ở một nước càng giàu thì những cái yếu tố càng bớt đi. Người ta muốn sống chậm lại, người ta muốn làm việc ít đi, người ta muốn hưởng thụ nhiều. Thì may là chúng ta chưa bị cái tình trạng đó. Người Việt vẫn đang rất là đói, rất là khát khao được bằng bạn, bằng bè, bằng sự phát triển của những đất nước lớn hơn mình hay là phát triển hơn mình rất xa rồi. Và cái đó chính là cái chúng ta đang cần trong giai đoạn này. Làm cách nào chúng ta khai thác được hết cái chất đó lúc này, thì chúng ta hoàn toàn tự tin là chúng ta có thể bằng hết tất cả những cái đất nước phát triển kia. Yeah. Nhưng mà anh có bao giờ suy nghĩ là chúng ta có những cái điểm yếu nào mà chúng ta có thể mài dũa nó để tập trung và mài dũa nó để trở thành một cái thế mạnh từ một cái điểm yếu đó? Có thể là nói về thế mạnh thì có thể là sẽ khó, nhưng mà bớt đi những cái điểm yếu đó được không ạ? Điểm yếu mà tôi nhìn thấy rõ nhất là thiếu cái sự liên kết. Và nếu chúng ta khắc phục được điểm này thì một lần nữa cơ hội để chúng ta hóa rồng đó, để so được với mọi người dễ dàng hơn rất nhiều. Làm sao để người Việt cùng làm việc với nhau, cùng đi theo một hướng, cùng tập trung hết sức mạnh của mình, tạo thành một sức mạnh tổng lực cho cả đất nước. Thì làm sao để tạo ra sự liên kết này, cái sự gắn bó này là một vấn đề chúng tôi luôn trăn trở. Trong từng tổ chức thì tôi nghĩ đâu đó chúng ta đã bắt đầu làm được việc đó, vì tạo ra được cái văn hóa chung như tôi nói khi nãy với bạn. Nhưng mà ở trên bình diện quốc gia thì làm sao cho tất cả người Việt đều gắn bó với nhau, chia sẻ tất cả mọi chuyện với nhau, dẫn đến cái chuyện chúng ta cùng tiến về phía trước cùng với nhau được, thì chuyện đó sẽ tạo ra những cái giá trị vô cùng tuyệt vời. Yeah. Anh không phải là vị khách mời đầu tiên nói với em về vấn đề thiếu liên kết, thiếu đoàn kết. Anh có thể giải thích thật sự chân thành cho em tại sao nhiều người đều nói về điều này? Có nhiều yếu tố dẫn đến cái việc đó. Ở thế hệ của chúng tôi thì có thể là vì chúng tôi chịu quá nhiều cái khó khăn, quá nhiều cái mất mát, cho nên niềm tin giữa người với nhau nó không lớn. Có thể những vấn đề của những thế hệ khác nó cũng khác vấn đề của chúng tôi, thì chúng tôi không thể có câu trả lời chung cho tất cả mọi lớp được. Cái thứ hai đó là dù chúng ta rất là tự hào về văn hóa chúng ta, nhưng mà cái tôi trong mỗi người Việt cũng rất lớn. Và làm sao để hạ cái tôi xuống thì mới có sự gắn kết với nhau. Và khi tôi đặt vấn đề về tâm trong vô vi Nam hay là trong các chương trình lãnh đạo mà chúng tôi đang hướng tới đó, thì đây là chỗ để giải quyết cái vấn đề đó. Khi cái tâm người ta lớn thì cái tôi của người ta nó sẽ hạ xuống, và khi đó thì khả năng cộng tác nó mới cao hơn lên được. Yeah. Anh có thể chia sẻ cho em bí quyết để quản lý cái tôi của mình được không ạ? Dễ nhất là một người mà mạnh về cái tôi đó thì họ chỉ có thể tạo được ra những giá trị cho riêng họ thôi, chứ tác động của họ vào đời sống nó không lớn lắm. Còn khi hạ được cái tôi đó xuống, gắn được với mọi người, tạo ra những cái giá trị lớn hơn, những cái tác động lớn hơn vào trong cuộc sống, và cuối cùng là cho đất nước đó, thì khi đó cái tâm của họ mới thực sự tỏa sáng được. Và chúng ta cần nhiều cái tâm như vậy. Thì làm sao để có được cái tâm chung đó? Thì một lần nữa đó là văn hóa. Và chúng ta cần giúp các bạn trẻ như thế hệ của chính bạn đấy, và trẻ hơn nữa, có được cái phần tâm này rộng mở trong cái môi trường giáo dục của chúng ta. Và đó cũng là lý do mà cái chương trình đào tạo sắp tới của Viện Vô Vi Nam toàn cầu chúng tôi tập trung để đào tạo những lãnh đạo như vậy, có đủ cả tâm, cả trí và cả ý chí để thực hiện những cái điều mà họ mong muốn. Khi có được những lãnh đạo mang tính toàn diện như vậy đó, thì chúng ta hoàn toàn có thể tự tin nói là đây là thời điểm để Việt Nam cất cánh. Em rất khâm phục anh khi mà anh từng nói một câu là anh sẽ muốn làm việc tới năm anh 100 tuổi. Vậy thì từ khoảnh khắc này cho đến lúc anh 100 tuổi thì anh mường tượng là anh sẽ làm gì khi mình 100 tuổi? Hiện nay thì thời gian của tôi chia ra làm 3 phần rất là rõ. Một cái phần dành cho việc kinh doanh, chắc chắn là tôi sẽ tiếp tục. Một cái phần dành cho Vô Vi Nam, chắc chắn cũng sẽ tiếp tục. Và phần còn lại là các cái công tác xã hội khác, những vai trò khác trong xã hội, như là của Eisenhower Fellowships chẳng hạn, thì tôi vẫn sẽ tiếp tục. Nhưng mỗi lúc do tuổi tác, do sức khỏe của mình thì tôi sẽ có điều chỉnh cái ưu tiên, xem là có thể tập trung vào đâu nhiều hơn. Và đương nhiên kinh doanh vẫn là cái việc mà tôi sẽ còn tiếp tục dành thời gian nhiều, bởi vì đó là nơi chúng tôi tạo ra nguồn lực để phục vụ cho các cái mục tiêu còn lại. Không có nguồn tài chính tốt thì không làm được việc gì có ý nghĩa cả.
Và trong trường hợp này thì Vô Vi Nam rất cần nguồn tài chính đó để có thể lan tỏa khắp toàn cầu. Tôi tự nhận cái trách nhiệm là người tạo cái nguồn quỹ đó để Vô Vi Nam có thể đi khắp nơi. Thì tôi sẽ tập trung vào việc đó. Cái mục tiêu mang tính khát vọng đó là làm việc tới 100 tuổi. Và thậm chí tôi đã từng nói là tôi muốn là được chết trên bàn làm việc á. Thì cũng để thực hiện cho được những cái mục tiêu còn lại thôi. Bởi vì nếu còn tiếp tục có thể sản sinh ra những cái giá trị về vật chất để đem những giá trị đó phục vụ cho những mục tiêu về xã hội cho đất nước này, thì cuộc đời mình sẽ vô cùng có ý nghĩa. Và mình sống mà không phải hối tiếc điều gì cả. Yeah. Nói về cái chữ hối tiếc, em được biết là anh đã có những cú gọi là xoay chuyển cục diện của những công ty rất là ngoạn mục. Vậy thì khi mà nhìn vào một cái công ty mà anh chuẩn bị tham gia vào cái thương vụ đó, để có thể gọi là mình sẽ chuẩn bị turn around, thì anh sẽ nhìn vào những điều mấu chốt nào để anh nói đây, tôi sẽ quyết định là tôi sẽ tham gia vào thương vụ này, và đâu sẽ là lúc mà anh sẽ nói là không, phải say no, phải nói là không, dừng lại ở đây và đây mình sẽ không tham gia. Mọi người nói hơi quá về những cái thương vụ đó. Không phải lúc nào lý trí cũng quyết định đâu. Mà rất nhiều lúc, ngay cả trong kinh doanh, chúng ta ra những quyết định bởi vì chúng ta đơn giản là có tình cảm với những con người cụ thể, với những cái đối tác cụ thể nào đó. Và chúng ta nghĩ là chúng ta có thể làm được thì chúng ta làm thôi. Giúp họ thoát ra khỏi hoàn cảnh khó khăn. Và vì cái việc đó mà chúng ta cũng đồng thời xoay chuyển một cái doanh nghiệp, khiến nó trở nên tốt hơn, có thể phát triển được ổn định hơn. Tôi làm việc đó với cái niềm tin đầu tiên là giúp đỡ những người thân, bạn bè của mình cái đó. Nhưng đương nhiên là chúng ta chỉ tham gia vào một cái việc như vậy khi cảm thấy mình đủ khả năng làm. Chứ nếu thấy mình không đủ khả năng thì đâu có dám nhận. Còn cái việc cụ thể nhất khi vào với một doanh nghiệp nào đó, bây giờ thì chúng tôi làm đầu tư khá nhiều. Thì đương nhiên cái yếu tố đầu tiên mà chúng tôi muốn nhìn thấy là những con người có cái sự tận tâm, có cái sự dấn thân, sẵn sàng đưa doanh nghiệp của mình phát triển mạnh mẽ hơn. Họ có những cái tố chất tốt thì chúng tôi mới có tự tin cùng tham gia với họ. Đương nhiên là những ngành nghề khác nhau trong những giai đoạn khác nhau thì sẽ có cái tiền đồ khác nhau. Có những ngành nghề sẽ không thể phát triển tiếp nữa. Thí dụ với Việt Nam là những ngành nghề thâm dụng lao động quá nhiều trong tương lai thì chắc chắn sẽ rất khó có thể tiếp tục phát triển. Nhưng nếu có những ngành nghề phù hợp có thể phát triển lâu bền trong tương lai và có những con người phù hợp thì chúng tôi coi đó là yếu tố tiên quyết để đầu tư vào đó. Nếu như mà được chia sẻ một câu chuyện về một lần thất bại, gọi là thất bại trong kinh doanh, thì anh có một câu chuyện nào để chia sẻ cho chúng em để chúng em có thể học được từ cái thất bại đó không ạ? Thất bại nhiều chứ, không phải là một đâu mà rất nhiều lần. Và một lần nữa thì tôi sẽ không nêu tên người cụ thể đâu. Nhưng mà tất cả những thất bại của chúng tôi cho tới giờ này đó đều là đến từ yếu tố chính là tự tin quá đáng vào nhận định của mình, hay là tự tin quá đáng vào nhận định của đối tác của mình. Thì yếu tố con người luôn luôn là yếu tố quyết định. Chúng ta chọn đối tác sai là chắc chắn chúng ta thất bại. Chúng ta nghe vào những cái kế hoạch của họ, vào những cái tương lai tươi sáng của họ đặt ra mà không có đủ thời gian để kiểm chứng, hay là bị lôi kéo theo bởi tình cảm đó, thì cái việc thất bại là chuyện hết sức bình thường. Thì cùng với thời gian, cùng với kinh nghiệm đó, thì chúng tôi trở nên tỉnh táo hơn, biết lật ngược vấn đề chứ không đi theo một cái hướng mà mọi người nói, biết thu thập dữ liệu kỹ càng hơn, biết phân tích các cái tình huống có thể dẫn đến thất bại nhiều hơn. Và do vậy thì các khoản đầu tư của chúng tôi trở nên an toàn hơn. Nhưng điều đó không có nghĩa là chúng tôi sẽ không tiếp tục thất bại. Ai làm kinh doanh, ai làm đầu tư cũng hiểu rõ việc này cả. Từ những câu chuyện thất bại, từ những câu chuyện thành công, việc trau dồi bản thân và tất cả những gì chúng ta đang sống ở thời điểm này, và chúng ta được hỗ trợ từ rất nhiều thứ, từ công nghệ, mọi thứ, thì hiện giờ thế hệ trẻ chúng em hay là các bạn khán giả thì chúng em nên đầu tư gì ở bản thân để tiếp tục đào sâu vào cái thế mạnh của mình, để chúng ta chuẩn bị bản thân mình để tham gia vào lực lao động, tham gia vào công việc phụng sự. Mỗi người của chúng ta đó
sẽ có một cái nhiệm vụ nào đó mà có thể chúng ta chưa nhận ra. Và cái việc tham gia vào thị trường lao động là cơ hội để có thể sống được, nhưng cũng có thể là môi trường để chúng ta nhận ra chúng ta được sinh ra để làm cái gì. Và không phải là chúng ta đều có giống một cái sứ mệnh như nhau đâu. Thì khi nhận ra mình phù hợp với cái gì, mình muốn cuộc đời mình trở thành cái gì, thì chúng ta mới có động lực để đi thật là sâu, thật là xa, để thực hiện cái giấc mơ đó, để thực hiện cái sứ mệnh đó. Và để làm việc đó thì cách tốt nhất là lao động, là phải làm việc. Và chúng ta phải khẳng định rất rõ với nhau trong cái thời hôm nay đó, là nếu chúng ta dừng học chỉ một ngày thôi là chúng ta đã lạc hậu rồi. Cho nên việc học suốt đời là việc đương nhiên. Làm việc liên tục, học tập hàng ngày chắc chắn là những cái điều vô cùng cần thiết để những bạn trẻ hiểu được chính mình trước. Và khi đã nhận ra được mục tiêu của cuộc đời mình là gì đó, thì lúc đó chúng ta bung hết toàn bộ sức lực của chúng ta, tri thức của chúng ta, quan hệ của chúng ta để đi thẳng vào cái hướng đó thôi. Chúng ta không còn phải băn khoăn lo nghĩ đâu là cuộc đời tương lai của mình, đâu là việc mình nên làm nữa. Ít nhất tôi nghĩ những người trẻ đó, bây giờ tạm gọi là các bạn tốt nghiệp đại học ở tuổi 22, 23 đi, thì các bạn cần ít nhất là 8 đến 10 năm thì mới có thể nhận rõ được mình được sinh ra để làm gì. Thì cứ coi 8 đến 10 năm đó là thời gian vừa tìm việc để nuôi sống mình, vừa hiểu mình và vừa học tập nhiều hơn. Để đến khi thật chín, thật rõ mục đích sống của mình là gì, ở tuổi 30 chẳng hạn, thì bung toàn bộ lực, toàn bộ sức của mình và đi thực hiện theo cái tiếng gọi từ trong chính mình, tạo ra cho mình. Thì khi đó các bạn mới có một cuộc sống thật sự thú vị. Một cuộc sống mà không có một mục đích rõ ràng, không có một định hướng rõ ràng, chắc chắn không phải là một cuộc sống thú vị. Tất cả các khách mời đến chương trình của tụi em thì tụi em có một cái câu hỏi, đó chính là câu hỏi bút chì. Câu hỏi bút chì nó sẽ là như thế này. Người Mỹ, người ta phát minh ra cây bút chì. Thế là cả thế giới có cây bút chì để sử dụng. Người Nhật nói, cây bút chì hả? Vậy thì chúng tôi sẽ phát minh ra một cây bút chì xài lâu nhất. Và thậm chí tôi có thêm cây bút chì kim. Người Trung Quốc nhìn vào nói, bút chì hả? Chúng tôi sẽ làm rất nhiều loại bút chì khác nhau, nhiều công năng khác nhau với một giá thành rất là tốt để bạn có bút chì xài. Người Ý thì nói, bút chì của chúng tôi sẽ là bút chì xịn nhất, làm từ những vật liệu tốt nhất, đắt tiền nhất, có giá trị lịch sử lâu đời nhất. Vậy thì người Mỹ khi người ta nhìn quanh một vòng thì người Mỹ nói, thôi, nhiều bút chì quá rồi, chúng tôi phát minh ra bàn phím. Vậy thì người Việt Nam của chúng ta ở đâu trong câu chuyện bút chì này hả anh? Câu trả lời của tôi thôi, chứ không phải cho người Việt Nam. Sẽ là dùng cái bút chì đó để làm được cái gì, chứ không phải là tiếp tục đi sản xuất bút chì, mà là sử dụng cái bút chì. Nếu bạn sử dụng cái bút chì đó, một cái sáng tạo của người khác, để tạo ra những cái điều khác hay hơn, thì đó mới là giá trị của chúng ta trên bản đồ này. Chúng ta không phải là những người phát sinh ra công nghệ, chúng ta chưa phải làm đất nước mạnh về khoa học kỹ thuật, thì hãy cố gắng ứng dụng tất cả những gì mà thế giới đã tạo ra được và sản sinh ra những cái thú vị hơn từ những cái công nghệ đó, từ những sản phẩm đó của thế giới. Trước hết phải làm được điều đó thì chúng ta mới có thể đầu tư ngược trở lại để tạo ra công nghệ của chúng ta, tạo ra những cái bí quyết kỹ thuật của chúng ta. Em cảm ơn anh rất là nhiều. Em xin chúc anh có thật nhiều sức khỏe ở năm 2026 để tiếp tục trên con đường phụng sự của mình cho cộng đồng và cho quốc gia. Tôi cảm ơn bạn, cảm ơn những bạn đã giúp tổ chức cái buổi trò chuyện hôm nay. Và tôi tin là chúng ta còn rất nhiều những hạt giống tốt đang ở đâu đó chuẩn bị nảy mầm hoặc đã nảy mầm rồi, có thể đi tiếp cái con đường mà chúng tôi đã đi để tạo ra giá trị và vị trí thật là đẹp cho Việt Nam trên bản đồ thế giới này. Cảm ơn bạn. Cảm ơn anh.